Khoai tây ngày nay đã vươn lên trở thành một trong những loại cây lương thực quan trọng bậc nhất trên thế giới. Món khoai tây đã trở thành một biểu tượng toàn cầu. Ví dụ như là khoai tây chiên gắn liền với Mỹ, Bỉ hay là Pháp. Khoai tây nghiền là một món ăn không thể thiếu trong các bữa ăn phương Tây. Khoai tây luộc, hấp, nướng, các món canh, các món súp phổ biến ở khắp châu Âu và Mỹ Latin. McDonald's tiêu thụ hơn 3 triệu tấn khoai tây để làm khoai tây chiên riêng cho hãng này. Ở châu Âu, khoai tây là món ăn quốc dân. Ở châu Á, khoai tây cũng là lương thực chủ yếu ở nhiều vùng núi. Châu Phi thì đang ngày trồng càng nhiều khoai tây như một giải pháp để chống đói nghèo. Khoai tây từng giúp châu Âu thoát nạn đói nhiều thế kỷ trước. Một người Mỹ ăn trung bình gần 50 kg khoai tây mỗi năm. Vodka, loại rượu quốc hồn quốc túy của Nga, Ba Lan có thể được trưng cất từ khoai tây. Khoai tây là cây lương thực đầu tiên được trồng trên vũ trụ. Nhưng bạn có tin được không? Khoai tây từng bị gọi là quả táo của quỷ, bị cấm trồng và chỉ dùng để nuôi lợn. Đó là sự thật. Sự thật đưa chúng ta về lịch sử châu Âu thế kỷ 16, thế kỷ 17, thời mà mọi thứ đều xoay quanh kinh thánh. Đột nhiên một củ khoai tây nhăn nhúm và kỳ lạ xuất hiện. Nó không mọc từ hạt như lúa mì hay là ngô, mà từ chính củ của nó. Chôn một củ xuống đất, bạn có một cây. Cắt làm tư, bạn có tới 4 cây. Người dân nhìn và phát hoảng bởi sự kỳ lạ của nó. Và giáo hội Công giáo tuyên bố, khoai tây không có trong kinh thánh. Chúa không muốn chúng ta ăn, bởi vì trước đó châu Âu không có khoai tây. Hoàng gia Pháp thì cấm trồng khoai tây, chỉ cho phép dùng nó làm thức ăn cho lợn. Lợn, bạn nghe đúng chứ không nghe nhầm đâu. Người ta còn đồn rằng khoai tây gây ra bệnh phong, một căn bệnh khiến da thịt méo mó, trông giống hệt như củ khoai tây nhăn nhúm. Một số nhà khoa học phát hiện khoai tây thuộc họ cà, mà họ cà thì có cả cà độc dược, nên họ càng khẳng định khoai tây độc và không nên ăn. Một số người thử ăn nhưng lại ăn nhầm củ mọc mầm trên mặt đất, thế là bị ngộ độc. Nó càng củng cố quan điểm khoai tây là quả táo của quỷ. Nhà triết gia người Pháp Denis Diderot trong bách khoa toàn thư nổi tiếng còn phũ phàng viết, khoai tây chỉ dành cho kẻ nghèo đói. Nhưng nó đã đi hành trình như thế nào để đến với bàn ăn của chúng ta ngày hôm nay? Một hành trình kỳ diệu. Tua lại hàng nghìn năm trước, tại dãy Andes ở Nam Mỹ, dãy núi dài bậc nhất hành tinh và cũng rất khắc nghiệt, khoai tây đã được phát hiện tại đây. Người Inca, một dân tộc rất thông minh, đã thuần hóa khoai tây từ những cây mọc dại. Họ biến nó thành lương thực chính, sùng bái như thánh thần. Các nhà khảo cổ đã tìm thấy đồ gốm hình khoai tây từ 400 năm trước công nguyên, và khoai tây còn được chôn cùng người chết cách đây hàng nghìn năm. Nhờ khoai tây giàu tinh bột, người Inca đã xây dựng một đế chế hùng mạnh với những ngôi đền lộng lẫy, những thành phố dát vàng. Họ dùng khoai tây như tiền tệ, thu thuế bằng khoai, trữ ở trong kho, phát cho binh lính, thợ xây, thậm chí là nô lệ. Họ còn phát minh ra cách đông lạnh khoai tây, gọi là đông lạnh trong ngoặc kép, bằng cách phơi khô khoai tây dưới trời lạnh của Andes, giúp bảo quản hàng năm mà không bị mất quá nhiều dinh dưỡng. Thế kỷ 16, bi kịch ập đến với người Inca. Người Tây Ban Nha, dẫn đầu bởi Francisco Pizarro, đã đổ bộ vào vùng đất ngày nay là Peru. Họ cướp vàng bạc, bắt vua Inca, phá hủy đế chế. Trong đống chiến lợi phẩm, họ tiện tay ném vài củ khoai tây lên thuyền. Họ gọi khoai tây là nấm cục vì trông nó nhăn nhúm và dính bùn. Ai ngờ một thứ bị bỏ xó ấy lại quý hơn vàng sau này. Theo các nhà sử học, người Tây Ban Nha đã cướp được vàng bạc tương đương cả núi tiền ngày nay. Nhưng khoai tây mới là kho báu thực sự mà họ không nhận ra. Khi khoai tây đặt chân lên châu Âu, nó không nhận được một cái ôm chào đón nào. Ở Tây Ban Nha, Ý, Pháp, Đức, Anh, Cộng hòa Ireland, nơi nào cũng nhìn nó bằng ánh mắt nghi ngờ. Người ta thử trồng nhưng chỉ để nuôi lợn. Một số nhà thực vật học nhận ra khoai tây thuộc họ cà, mà cà thì có cả cà độc. Thế là khoai tây bị cấm trồng hoặc chỉ được trồng trong vườn thảo dược để nghiên cứu. Dân chúng thì sợ hãi, gọi nó là táo quỷ vì cách mọc kỳ lạ của nó và tin đồn khoai tây có thể gây ra bệnh tật. Châu Âu thời đó thì lại chìm trong nạn đói. Từ quãng thế kỷ 16 đến thế kỷ 19, Pháp chịu hơn 40 trận đói lớn. Anh cũng không khá hơn với 17 trận đói trong vòng chưa đầy 100 năm. Lúa mì thất bát, dân chúng đói meo. Và đây chính là cơ hội để khoai tây được để mắt đến. Nó dễ trồng, không cần đất phải quá tốt, không cần chăm sóc nhiều, ăn ngon và dễ chế biến. Nhưng làm sao để dân chúng chịu ăn thứ mà họ gọi là đồ của lợn? Người đầu tiên nhìn ra tiềm năng của khoai tây là Frederick Đại đế của nước Phổ. Giữa thế kỷ 18, ông ban hành đạo luật khoai tây, ép dân chúng phải trồng loại củ này để mà ăn. Nhưng dân Phổ thì rất cứng đầu và không chịu nghe theo. Frederick bèn nghĩ ra một chiêu rất cao tay. Ông trồng khoai tây trong trang trại hoàng gia gần Berlin và cho lính canh gác rất cẩn mật, nhưng lại cố tình cho dân chúng vào để mà lấy khoai tây. Dân chúng thấy thứ gì được bảo vệ kỹ càng thì đều tin rằng nó rất là quý. Thế là ban đêm họ lẻn vào trộm khoai tây.
còn binh lính thì cứ làm ngơ cho dân chúng vào trộm. Khoai tây được bán ở chợ đen. Chẳng mấy chốc, khoai tây đã phủ khắp nước Phổ, cứu dân chúng qua những mùa đói. Nhờ khoai tây, quân đội Phổ khỏe mạnh, đánh bại liên quân Áo Pháp trong chiến tranh 7 năm vào giữa thế kỷ thứ 18. Và chính trong cuộc chiến này, một người Pháp có tên là Antoine Augustin Parmentier đã thay đổi số phận của khoai tây trên mảnh đất quê hương của mình. Parmentier là một dược sĩ, cũng là một bác sĩ quân y. Ông đã bị quân Phổ bắt làm tù binh trong chiến tranh. Trong trại giam, ông ăn khoai tây và thấy rằng thứ này ngon, không độc mà còn bổ. Sau khi được thả về Pháp, ông quyết định đã minh oan cho khoai tây. Ông nghiên cứu và phát hiện khoai tây không mọc mầm thì ăn rất an toàn, nhưng làm sao để dân Pháp chịu ăn? Parmentier đã học theo chiêu của Frederick ở nước Phổ. Ông trồng khoai tây và cho lính giả vờ canh gác để dân chúng vào trộm. Nhưng ông còn táo bạo hơn. Ông thuyết phục giới khoa học, giới quý tộc và cả hoàng gia. Ông đã tặng hoa khoai tây tím cho vua Louis XVI và cả nữ hoàng, và họ đã cài hoa lên tóc của mình. Parmentier cũng xin đất hoàng gia ở Versailles để trồng khoai tây, viết cẩm nang trồng khoai tây, phát hành cả vạn bản khắp nước Pháp. Ông xuất bản cuốn sách nấu ăn với 20 công thức, trong đó có cách làm khoai tây chiên. Nhờ Parmentier, khoai tây đã trở thành cứu tinh của nước Pháp. Trước đó mùa màng thất bát, nạn đói xảy ra liên miên. Cứ trung bình 7 năm, Pháp lại chịu một trận đói toàn quốc. Nhưng khoai tây dễ trồng, dễ bảo quản, giàu năng lượng đã giải quyết được bài toán lương thực. Đến thời của Napoleon, khoai tây đã được khuyến khích trồng tại khắp nơi. Các nước đồng minh và cả kẻ thù của Pháp cũng học theo. Đến cuối chiến tranh Napoleon, tức đầu thế kỷ 19, khoai tây đã làm món ăn chính của người châu Âu. Khoai tây không chỉ cứu đói mà còn thay đổi lịch sử. Theo nghiên cứu từ Harvard, khoai tây đóng góp vào khoảng 23 cho đến 24% tăng trưởng dân số và khoảng 27 đến 34% vào việc đô thị hóa tại châu Âu vào thế kỷ 18 và thế kỷ 19 cũng như đầu thế kỷ 20. Dân số châu Âu đã tăng vọt. Ở Ireland, 40% dân chúng chỉ ăn khoai tây và dân số đã tăng gấp đôi trong giai đoạn từ nửa sau thế kỷ 18 cho đến giữa thế kỷ 19, đạt 8 triệu người. Khoai tây cũng nuôi sống lực lượng lao động, thúc đẩy cách mạng công nghiệp và cung cấp sức mạnh cho các đội quân. Sau đây là một số sự thật thú vị về khoai tây. Khoai tây và chiến tranh lạnh. Khoai tây từng là vũ khí tuyên truyền trong chiến tranh lạnh. Liên Xô khoe sản lượng khoai tây khổng lồ để chứng minh ưu thế của mình. Trong khi đó Mỹ quảng bá khoai tây chiên như biểu tượng của văn hóa phương Tây. Kết quả, khoai tây được tiêu thụ khắp nơi và khoai tây chiên đã trở thành một món ăn toàn cầu, có mặt ở mọi quán bán đồ ăn nhanh. Khoai tây cũng đã có kế hoạch để lên sao Hỏa. NASA đã thí nghiệm trồng khoai tây trong môi trường mô phỏng sao Hỏa tại Peru. Với đất cằn cỗi và khí hậu khắc nghiệt, khoai tây vẫn sống tốt, chứng minh nó có thể là cây lương thực cho con người trên những hành tinh khác. Khoai tây cũng liên quan đến việc di cư. Khoai tây từng là vị cứu tinh của Cộng hòa Ireland nhưng cũng gây ra thảm họa. Giữa thế kỷ thứ 19, bệnh dịch đã làm mất mùa khoai tây dẫn đến đại nạn đói. Hơn 1 triệu người chết và hàng triệu người đã di cư sang Mỹ và Canada. Đây là bài học về nguy cơ phụ thuộc quá nhiều vào một loại cây trồng duy nhất. Nói về sự đa dạng của khoai tây, thế giới có hơn 4.000 giống khoai tây với đủ màu sắc, tím, đỏ, vàng, xanh. Người Inca đã lai tạo hàng trăm giống để thích nghi với môi trường Andes. Ngày nay, khoai tây là một trong những cây lương thực lớn trên thế giới, chỉ sau lúa, ngô và lúa mì. Trong công nghiệp, khoai tây không chỉ là thức ăn mà còn được dùng để sản xuất rượu vodka, tinh bột và thậm chí là nhựa sinh học thân thiện với môi trường. Một củ khoai tây cực kỳ đa năng, đó là điều ít ai ngờ đến. Nói về những kỷ lục liên quan đến khoai tây, theo sách kỷ lục Guinness Thế giới, củ khoai tây lớn nhất thế giới nặng 10,86 kg được trồng ở Anh vào năm 2021. Còn món khoai tây chiên dài nhất được ghi nhận dài 86 cm được làm ở Bỉ vào năm 2019. Hiện nay, châu Âu sản xuất khoảng 52 triệu tấn khoai tây mỗi năm, riêng Pháp là 8 triệu tấn. Khoai tây là cây trồng chủ lực ở hơn 100 quốc gia, nuôi sống hàng tỷ người. Nó không chỉ là thức ăn mà còn là biểu tượng của sự bền bỉ, khả năng thích nghi và sức mạnh thay đổi lịch sử. Từ một củ khoai được gọi là quả táo của quỷ, bị cấm đoán và chỉ dùng để nuôi lợn, khoai tây đã vươn lên trở thành một siêu anh hùng, cứu châu Âu khỏi nạn đói, thúc đẩy cách mạng công nghiệp và giúp các nước đã trở thành những đế quốc nhờ nuôi những đội quân khổng lồ. Nó cũng mong muốn chinh phục sao Hỏa, truyền cảm hứng trong nghệ thuật và trở thành món ăn toàn cầu. Câu chuyện của khoai tây là minh chứng cho việc đôi khi thứ bị ghét bỏ lại là kho báu mà không ai hay. Nếu bạn yêu thích khoai tây, từng ăn khoai tây hay thậm chí ấn tượng với khoai tây, hãy nhấn nút like, đăng ký kênh. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, hãy tiếp tục đồng hành với bình luận viên Hải Thanh.
Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.